Ừ. Cảnh đẹp. Đóng cái viết vô cái quả cà chua.
Vừa có hoa vừa có quả rồi đây. Đây là đậu quả rồi đây mọi người này. Đấy. Đây là mình sẽ pha ra sữa không đường, sữa tươi không đường để mình tưới bổ sung thêm chất dinh dưỡng cho cây mọi người nhé. Sau khi mình tưới thêm chất dinh dưỡng cung cấp cho cây thì bây giờ mình sẽ cắt bỏ những cái hoa và cái quả này đi mọi người nhé. Mục đích là để mình cắt những cái hoa cái quả này để nuôi cái thân này cho nó lớn thêm mọi người ạ. Bỏ đi những cái hoa này thì cắt đi tập trung nuôi vào thân nó có lớn thì sau quả nó mới to được. Chứ bây giờ mọi người mà để cái quả này thì cái tỷ lệ của nó to nó cũng không đạt như cái giống cây mong muốn đấy mọi người. Mọi người cứ cắt bỏ đi thôi, nó tập trung dinh dưỡng vào nuôi cây nó có phát triển thì sau này quả nó mới lớn mới to được. Mọi người thấy mình cắt như thế này thì đừng có tiếc, bởi vì mình muốn quả nó năng suất quả to thì mình phải chăm sóc như thế này thì quả nó mới đạt chất lượng được. Sự loại bỏ đi này. Đây là toàn bộ cái số hoa và quả mình đã cắt đi rồi mọi người này. Mọi người hãy đón chờ theo video tiếp theo để xem cái sự phát triển của cây như thế nào nhé.